Cục 749, xử lý vụ quái vật khổng lồ ở Hồ Bà Dương. Tương truyền rằng, tại Hồ Bà Dương xuất hiện một con mãng xà đang vượt kiếp nạn. Không lâu sau, một con rùa khổng lồ cũng trồi lên, giao chiến kịch liệt với mãng xà ngay trên mặt hồ. Con mãng xà vừa vượt qua kiếp nạn, toàn thân kiệt sức rã rời, đã bị con rùa khổng lồ nuốt chửng ngay tại chỗ. Sau đó, con rùa bỗng nhiên mọc thêm một cái đầu nữa. Cục 749, khi hay tin, đã lập tức cử 4 người xuống điều tra. Qua khảo sát, Hồ Bà Dương có địa thế vô cùng đặc biệt, lòng hồ chứa đựng một mạch nước giàu linh khí hiếm có. Vậy thực ra, trong Hồ Bà Dương có tồn tại mãng xà và rùa khổng lồ không? Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Thưa quý vị, hãy để tôi kể cho các bạn nghe đầu đuôi câu chuyện. Theo truyền thuyết, Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974 và là một trong những cơ quan bí ẩn nhất của đất nước. Mục đích thành lập của Cục 749 chính là chuyên trách xử lý những vụ việc liên quan đến thế giới siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cũng như những hiện tượng kỳ lạ mà khoa học không thể nào lý giải được. Nhanh tay tắt ngay người bạn gan dạ của bạn vào xem cùng nào. Và đừng quên để lại một câu bách vô cấm kỵ nhé. Hồ sơ Cục 749, những câu chuyện ẩn sau màn bí ẩn. Hôm nay chúng ta sẽ mở hồ sơ mang mã số 19790916. Mật danh: vụ quái vật khổng lồ ở Hồ Thái Dương. Lưu ý, nội dung trong video này chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính chất giải trí, hãy xem với tinh thần thoải mái. Ngày 16 tháng 9 năm 1979, địa điểm: Hồ Bà Dương, Giang Tây. Buổi sáng hôm đó, sương mù dày đặc, lạnh buốt, gió thổi rít từng cơn, nhìn ra mặt hồ chẳng thấy gì, tầm nhìn gần như bằng không. Người ta phát hiện cha con lão Trương Ba mất tích từ lúc nào không hay. Con thuyền đánh cá của họ nghiêng ngả, bốc cháy giữa lòng hồ. Lưới đánh cá bị xé nát tan thành từng mảnh vụn. Chiếc giày của Trương Tiểu Ngư, đứa con trai 12 tuổi, được tìm thấy mắc kẹt trong kẽ hở của sàn thuyền. Dân làng lục soát khắp khoang thuyền, nhưng tuyệt nhiên không tìm thấy tung tích của hai cha con lão Trương Ba. Căn cứ vào những gì còn lại tại hiện trường, dân làng đều cảm thấy vụ việc này có gì đó rất không bình thường. 3 ngày sau, một đứa trẻ trong làng đang nghịch nước ven hồ, thì bỗng nhiên từ dưới nước vọt lên một vật đen thui, to bằng đùi người lớn, trông như một con rắn khổng lồ, quấn chặt lấy đứa trẻ rồi kéo xuống. Mặt hồ chỉ kịp nổi lên vài bong bóng rồi im lặng. Cả làng lập tức náo loạn, có người la lên rằng dưới hồ có thủy quái và hai cha con lão Trương Ba có thể cũng đã bị quái vật kéo xuống rồi. Chính quyền địa phương khi hay tin đã cử nhiều đợt người xuống hồ tìm kiếm, nhưng mãi chẳng tìm thấy thi thể của lão Trương Ba hay đứa bé xấu số, chỉ tìm thấy vài mảnh thịt vương vãi ven hồ. Trưởng thị trấn cảm thấy đây không phải chuyện thường, liền báo cáo lên cấp trên vì vụ mất tích này không giống bất kỳ trường hợp nào trước đây. Hồ sơ nhanh chóng được chuyển thẳng lên Cục 749. Lão Tiền nhìn qua một lượt là đã biết ngay, dưới hồ có thể đang ẩn náu một sinh vật khổng lồ. Ông liền giao nhiệm vụ cho lão Ngô dẫn theo 3 tân binh xuống hiện trường điều tra. Lão Ngô từng là đồng đội thân thiết của lão Hồ, nay được giao trọng trách huấn luyện người mới. 3 tân binh mà lão Ngô dẫn theo cũng không phải tay vừa, tất cả đều sở hữu dị năng đặc biệt, chỉ là chưa ai hoàn toàn làm chủ được khả năng của mình. Người thứ nhất tên A Tinh, đôi tay có thể sắc bén như lưỡi dao chém sắt. Lần trước xử lý vụ lợn quái Kỳ Lân, một nhát tay đã chém đôi con quái vật ngay tại chỗ, thuộc hệ tấn công vật lý. Người thứ hai tên Thành Long, chỉ cần đặt tay lên vết thương sẽ lành lại nhanh chóng. Trước đây anh từng cứu sống 3 đồng đội đang cận kề cái chết, thuộc hệ hồi phục. Còn người thứ ba tên Vương Béo, có thể dùng 2 tay tạo ra sét điện như sấm sét giữa trời quang, thuộc hệ tấn công ma pháp. Lần này lão Tiền giao nhiệm vụ cho lão Ngô dẫn 3 người họ xuống điều tra vụ Hồ Bà Dương. Cục còn đặc biệt cấp cho họ một trực thăng riêng. Trên đường bay, lão Ngô nghiên cứu bản đồ địa hình Hồ Bà Dương, rồi thông báo rằng vùng nước này trước đây đã từng xảy ra rất nhiều chuyện kỳ lạ. Năm 1945, khi Nhật Bản đầu hàng, một chiếc tàu vận tải 2.000 tấn của địch đã bí ẩn mất tích tại đây. Hơn 200 tên lính Nhật trên tàu biến mất, không để lại dấu vết. Sau đó phía ta tổ chức tìm kiếm suốt mấy ngày mấy đêm ròng rã, chỉ vớt được duy nhất một tên lính Nhật. Kéo lên bờ thì tên này đã hoàn toàn điên loạn. Theo giã sử còn ghi lại, vào đầu thời nhà Minh, Chu Nguyên Chương đã đánh trận với Trần Hữu Lượng ngay trên Hồ Bà Dương. Người ta đồn rằng chính nhờ sự trợ giúp của một con quái vật dưới hồ mà Chu Nguyên Chương mới giành được thắng lợi. Lần này chúng ta tìm có thể không chỉ là một loài quái vật đâu. Trực thăng nhanh chóng tiếp cận vùng trời Hồ Bà Dương. Để tránh gây hoang mang cho dân làng, trực thăng không hạ cánh trực tiếp vào khu dân cư, mà chọn điểm đáp tại một căn cứ quân sự cách đó 20 cây số. Vừa bước xuống trực thăng, tiểu đoàn trưởng Đồng đã có mặt cùng chiến sĩ ở sân bay trực thăng, chờ đón họ từ trước. Tiểu đoàn trưởng Đồng bố trí xe tải quân sự đưa họ đến nơi. Vì địa hình hẻo lánh khó đi, xe xóc dữ dội suốt cả quãng đường.
Mọi người trong xe cứ mải suy đoán, xem rốt cuộc đó là loài quái vật gì. Lão Ngô bỗng lên tiếng, đoán mò ở đây chẳng ích gì, xuống xe hỏi dân làng là biết ngay thôi. Khi đến đầu làng, họ thấy một cụ già khoảng hơn 50 tuổi đang ngồi hút thuốc ở cổng làng. Lão Ngô cùng mọi người bước lại hỏi thăm, chúng tôi được trung ương cử xuống đây để giải quyết vụ quái vật dưới hồ. Cụ đã từng thấy trong hồ có những gì chưa? Cụ già kích động nói, các anh đến rồi à, may quá, để tôi kể các anh nghe tường tận. Cả làng chúng tôi sống bằng nghề đánh cá từ bao đời nay. Vài ngày trước, tôi đang kéo lưới giữa hồ thì bỗng dưng mưa xối xả đổ xuống như thác. Tôi vội chui vào khoang thuyền trú mưa thì nhìn thấy một con mãng xà khổng lồ từ dưới hồ vút thẳng lên trời, sét đánh liên tục vào nó. Nhưng con mãng xà vẫn cứ bay thẳng vào những tia sét. Mỗi khi sét đánh trúng, màu sắc của tia sét lại thay đổi, lúc tím, lúc đỏ rực. Nhìn mà khiếp vía. Tôi nấp trong khoang thuyền run như cầy sấy, không dám ló đầu ra. Mãi đến khi mưa tạnh hẳn, tôi mới dám chèo thuyền vào bờ. Còn cái ngày hai cha con lão Trương Ba ra hồ đánh cá, tôi đang đứng ở đầu làng hút thuốc. Vừa khi chiếc thuyền của họ ra giữa hồ, tôi nhìn thấy một thứ to lớn, như cả một ngọn núi bỗng trồi lên từ lòng hồ, húc thẳng vào lật úp thuyền của hai cha con lão Trương. Khi cái thứ khổng lồ đó hoàn toàn nổi lên khỏi mặt nước, tôi mới nhận ra đó là một con rùa to đến không thể tưởng tượng nổi. Rồi con mãng xà cũng bay vọt lên từ dưới hồ. Hai con quái vật lao vào nhau giao chiến dữ dội. Cuối cùng con mãng xà bị con rùa khổng lồ nuốt trọn vào bụng. Sau đó con rùa bò lên bờ, có vẻ như bị thương nặng. Mỗi khi vuốt của nó chạm đất, cả mặt đất rung chuyển theo. Con rùa quằn quại trên bờ một lúc, bỗng dưng bên cạnh cái đầu cũ lại mọc thêm một cái đầu nữa. Tôi sợ đến thần hồn chẳng còn biết gì, quay đầu chạy thẳng về nhà. Sau đó khi cả làng đổ ra tìm hai cha con lão Trương, tôi sợ dân làng hoảng loạn nên không dám nói ra sự thật. May mà các anh đã đến, nhất định phải giúp chúng tôi trừ họa này với. Sau khi lão Ngô an ủi cụ già, ông quay sang nói với ba người, xem ra dưới hồ giờ chỉ còn lại mỗi con rùa khổng lồ, chắc chắn sẽ khó đối phó lắm. Các cậu phải hết sức cẩn thận đấy. Nói xong, lão Ngô sai A Tinh đến doanh trại quân sự mượn về mấy bộ đồ lặn. Ngày mai chúng ta sẽ xuống đáy hồ quan sát tình hình. Sáng hôm sau, A Tinh mang thiết bị lặn về. Thành Long và Vương Béo xung phong đi trước, tình nguyện xuống hồ thăm dò tình hình. Lão Ngô cùng A Tinh ở trên thuyền, tay nắm chặt dây thừng. Hai người men theo dây, từ từ chìm xuống đáy hồ. Càng xuống sâu, nước càng tối tăm. Ánh đèn pin chỉ xuyên được chưa đến 10 mét. Xung quanh yên tĩnh đến giận người, chỉ còn tiếng thở và tiếng nước chảy. Khi xuống đến độ sâu 50 mét, Vương Béo đột ngột dừng lại, gọi qua bộ đàm, báo rằng ở độ sâu khoảng 60 mét phía dưới có một bóng đen khổng lồ đang cử động. Thành Long nhìn theo hướng chỉ, thấy lớp vỏ ngoài của bóng đen lấp lánh ánh lạnh, ước chừng con rùa lớn tương đương 3 chiếc xe tải ghép lại. Bỗng đuôi con rùa quét mạnh xuống bùn đáy hồ, khuấy tung lớp bùn đặc. Đầu đuôi như có gì đó nhô ra sắc nhọn. Chỉ trong tích tắc, nước hồ đục ngầu chẳng thấy gì nữa. Lão Ngô lập tức gọi lệnh cho cả hai leo lên ngay. Lão Ngô và A Tinh trên thuyền giật mạnh dây thừng kéo lên, nhưng con rùa bỗng tăng tốc quét đuôi. Nước hồ nổi sóng cuộn dữ dội, sợi dây buộc vào người Thành Long và Vương Béo bị lực nước kéo giật, căng ra kêu răng rắc, cót két không ngớt, như sắp đứt đến nơi. Khi hai người lết được lên bờ trong thảm cảnh, Vương Béo tháo mũ bảo hiểm ra, mặt trắng bệch nói, cái mai của nó trông cứng lắm, không giống mai rùa thường chút nào, còn cái đuôi linh hoạt ghê như thế, con này khó trị thật đấy. Lão Ngô nói, kỳ lạ là nó thấy các cậu mà chẳng tấn công, cứ nằm im dưới nước không chịu lên. Mà như vậy cũng khó đối phó không kém, ta rút về làng trước, nghĩ cách dụ nó lên bờ đã. Tối hôm đó, 4 người đang bàn kế sách để trị con rùa, thì đột nhiên Lão Ngô cảm nhận được tín hiệu nguy hiểm. Cả nhóm vội chạy ra bờ hồ, thấy con rùa đã nổi lên mặt nước, đang gầm rú ầm ĩ, nhưng nhất định không chịu lên bờ. Lão Ngô bảo Vương Béo đi bắt mấy con gà, lấy máu đổ xuống hồ, dùng mùi tanh của máu để dụ con rùa lên bờ rồi mới ra tay. Vương Béo chạy quanh mấy vòng mới xin được một con gà từ nhà dân. A Tinh đưa tay lướt nhẹ qua cổ gà, máu lập tức chảy ra. Lão Ngô vội mang ra bờ hồ để máu gà nhỏ xuống mặt nước. Chẳng mấy chốc, mùi tanh đã nhử được con rùa tiến lại gần. Ba người lập tức sẵn sàng tư thế tấn công. Vừa khi con rùa bò lên bờ, A Tinh lao thẳng như mũi tên, hai tay chặt mạnh xuống mai rùa, tóe cả tia lửa. Nhưng mai rùa không hề hấn gì. Lão Ngô nhìn thấy vậy, biết ngay tấn công vật lý hoàn toàn vô dụng, liền ra lệnh cho A Tinh rút lui, đổi Vương Béo lên. Vương Béo tung người vào trận, hai tay cọ mạnh vào nhau, tạo ra những tia sét. Từng tia sét liên tiếp nổ xuống đầu con rùa. Con rùa gầm thét dữ dội hơn,
nhưng vẫn không hề hấn gì. Nó vung đuôi quật thẳng vào Vương Béo. Vương Béo vốn béo phục, không lanh lẹ, bị đuôi rùa quật một cái văng thẳng xuống đất. Lúc này lão Ngô mới vỡ ra. Có lẽ sau khi nuốt con mãng xà vừa vượt kiếp sét, cơ thể con rùa đã hoàn toàn miễn nhiễm với sấm sét. Ngay lúc đó, lão Ngô rút ra một đạo linh phù, rồi bảo A Tinh và Vương Béo đứng đối diện nhau. Hai tay hướng thẳng về phía trước, lão Ngô tung linh phù lên không trung. Lá phù xoay tròn một vòng quanh A Tinh và Vương Béo, tức thì trên người A Tinh và Vương Béo bùng lên một vầng hào quang tím rực. Lão Ngô hét lớn ra lệnh cho cả hai đồng loạt chém xuống con rùa. Trên không trung xuất hiện một lưỡi đại đao rực lửa, chém thẳng xuống đầu con rùa. Đầu con rùa vỡ toác ra làm đôi. Con rùa khổng lồ cuối cùng đã chết. Vương Béo cũng khuỵu xuống đất lúc đó. Lão Ngô đỡ vội nhìn lại, thấy sau lưng Vương Béo có một vết thương to bằng bàn tay, máu đang trào ra không ngừng. Lão Ngô gọi gấp Thành Long lại để chữa thương. Lúc này dân làng xung quanh cũng ùa chạy ra từ trong nhà, vỡ òa reo hò tại bờ hồ. Hôm sau, lão Ngô báo cho tiểu đoàn trưởng Đồng đến kéo xác con rùa đi. Vết thương của Vương Béo cũng đã lành hẳn. Cả 4 người thu dọn trở về cục báo cáo. Khi lão Ngô làm báo cáo tình hình, ông đặc biệt nhấn mạnh trước cấp trên một điều: Hồ Bà Dương có nguồn nước rất đặc biệt. Trong lòng hồ chắc chắn tồn tại thứ gì đó nuôi dưỡng linh khí, bằng không thể nào xuất hiện những sinh vật lớn đến vậy. Cần phải theo dõi lâu dài những biến động tại Hồ Bà Dương. Được rồi, video vượt kiểm duyệt không dễ, mong mọi người ủng hộ video thật nhiều. Nếu muốn nghe thêm những câu chuyện như thế này, hãy thích và đăng ký kênh. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.